talk about don't waste your minutes. Hôm nay chúng ta sẽ học về quản lý thời gian. First of all, we will look at the vocabulary. Trước tiên chúng ta sẽ xem những từ có thể mới đối với một số bạn nhé. The first word is sand timer. Sand timer. This is the sand timer. Time là thời gian, timer là đồng hồ và sand là cát. Sand timer, that is a đồng hồ cát, right? The second word is represent. Đại diện, thể hiện cho điều gì đó. And the third word is cousin. Cousin. A cousin is your uncle's or aunt's child to deal with. That means to face a problem, to solve a problem, or to react to a problem. Giải quyết, thực hiện một công việc gì đó. To deal with. To deal with. Tại sao chúng ta lại học về don't waste your minutes? Bởi vì thời gian là vàng bạc. In English, it is time is money. Time is money. Thời gian là tiền. Trong tiếng Việt chúng ta có câu thời gian là vàng bạc, right? Ok, đấy là lý do chúng ta cần phải nhắc nhở nhau rằng chúng ta đừng lãng phí thời gian của mình, bởi vì chúng ta lãng phí thời gian là chúng ta đã lãng phí tiền. The way you spend your time is the way you spend your life. Cách mà chúng ta sử dụng thời gian của mình cũng chính là cách mà chúng ta sử dụng cuộc sống của mình. Ok, now let's get to work. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu nhé. First of all, I will share with you the insight about this and then I will explain to you after that. Trước tiên là mình sẽ chia sẻ cái ý tưởng, sau đó mình sẽ hướng dẫn cho các bạn. And we're trying to kill two birds with one stone. Một mũi tên trúng hai đích. Cho nên chúng ta vừa học tiếng Anh, vừa học các cái ý tưởng hay để có thể áp dụng vào cuộc sống của mình. How many times you have had somebody say to you, you got a minute? Có bao nhiêu lần mà có ai đấy hỏi bạn là bạn có một phút không? They don't really want a minute. Thực ra là họ không có ý là một phút, có thể là nhiều hơn thế. I want you to think about that. Mình muốn bạn suy nghĩ về điều này. Now, please look at the time timer here. This is a time timer. As I introduced you in vocabulary section, right? Okay, đây là time timer, đồng hồ cát. Hãy look at this. Please look at this. Và nhìn vào đây. The top of the glass represents the future. Phần trên của đồng hồ cát thể hiện cho tương lai. And the bottom of the glass represents the past. Và cái phần dưới thể hiện phần quá khứ của chúng ta. The past is already gone, so you can't do anything about it. Và quá khứ thì đã qua rồi, bạn không thể làm gì để thay đổi nó được nữa. The problem is you don't know how much sand you have in the top of the glass. That is the trick. Vấn đề là chúng ta không biết là chúng ta có bao nhiêu cát ở phần trên này. You may think you have a lot, when you might have a little. Đôi khi chúng ta nghĩ là chúng ta có rất là nhiều, nhưng thực ra chúng ta chỉ có ít. Then again, you may think you have a little, when you might have a lot. Và có những người nghĩ là mình chỉ còn một ít thôi, nhưng thực ra lại còn rất là nhiều. And this idea is not from me. This is from Bob Proctor. Và cái ý tưởng này không phải là từ mình, mà từ Bob Proctor. And Bob was raised by his grandmother. Và ngày bé thì Bob ở với bà. When she was about 60, she always said to Bob, I soon be gone, dear, I soon be gone. Khi mà bà của Bob khoảng tầm 60 tuổi thì bà suốt ngày nói với Bob là bà sắp chết rồi, bà sắp chết rồi. She lived to be 94. Nhưng mà bà đến năm 94 tuổi bà mới mất. Vậy là bà nghĩ là bà sắp chết rồi, trong lúc 60 tuổi bà nghĩ là bà sắp chết rồi. Nhưng thực ra bà có tận 34 năm để sống. So she had a lot. I had a cousin. And when he was 20 years old, he had an accident and he passed away. When I heard the news, I was studying in university. And I couldn't believe that. He was too young to die. And if you had asked him how much sun he had left in his life, he would have said at least 50 years. He didn't know it was just an hour for him to live. So he thought he had a lot, but he just had a little. Mình có một người em họ và bạn ấy mất khi bạn ấy mới 20 tuổi bởi một tai nạn. Và khi mà mình nghe cái tin đó mình không thể nào tưởng tượng được, bởi vì bạn ấy quá trẻ để có thể chết.
Và nếu giả sử bạn có hỏi bạn ấy 1 giờ trước cái lúc mà bị tai nạn như thế là bạn ấy sống bao nhiêu lâu nữa, thì chắc là bạn ấy sẽ nói là ít nhất là 50 năm. He thought that he had a lot, but in fact he had a little. Bạn nghĩ là bạn ấy có rất là nhiều thời gian để sống, nhưng thực ra bạn ấy chỉ có 1 giờ để sống. See, the problem is we don't know how much time we have left. You don't know the future. Vấn đề là chúng ta không biết là mình còn bao nhiêu cách, còn bao nhiêu thời gian. Chúng ta không biết được chuyện gì sẽ xảy ra trong tương lai. The only thing that you can deal with is what is right here, right now. Cái mà chúng ta có thể giải quyết được đấy chính là cái phần ở giữa này. What is right here, right now. And if you look, the sun is always moving. Và nếu như các bạn nhìn, các bạn sẽ thấy là sun is always moving. Cái cát này nó luôn luôn chuyển động, nó đi từ phần trên xuống phần dưới, từ tương lai vào quá khứ. So the only thing that you can deal with is what is right here, right now, ngay tại bây giờ, ngay tại giây phút này. The sun is always moving. If you don't use it, you're gonna lose it. Và cát thì luôn luôn chảy, nếu như bạn không sử dụng nó, bạn sẽ mất nó. So now if anybody asks you, you've got a minute? Và từ bây giờ nếu như mà ai đấy hỏi bạn là you've got a minute, bạn có 1 phút không để nói chuyện không? So you need to think about it, và bạn cần phải nghĩ về điều đó. Và hãy nhìn điều này ở góc độ tài chính nhé. If you're earning 72 million Vietnam dong per year, each minute is 625 dong, and 1 hour is 37,500 dong. Nếu như mà bạn kiếm được 72 triệu một năm thì mỗi phút của bạn đáng giá là 625 đồng và mỗi giờ của bạn đáng giá 37.500 đồng. So if you're wasting your time, you're wasting your money. Và nếu như mà chúng ta lãng phí thời gian của mình là chúng ta đang lãng phí tiền của mình. And if you're earning 240 million Vietnam dong per year, so each minute costs you 2,083 dong, and 1 hour is 125,000 Vietnam dong. Nếu như mà bạn kiếm được 240 triệu thì 1 phút của bạn đáng giá 2.083 đồng và mỗi giờ của bạn đáng giá 125.000 đồng. So please don't waste your time. Vui lòng đừng lãng phí thời gian của mình. Winners are the people who make up their mind that they're not gonna waste any minutes. So please make up your mind that you don't waste your minutes. Những người chiến thắng là những người quyết định rằng họ sẽ không lãng phí thời gian của mình, và bạn hãy vui lòng quyết định điều tương tự, bởi vì như vậy bạn sẽ trở thành winners, chúng ta sẽ trở thành những người chiến thắng. If you want to be more successful, you need to make that decision. Nếu chúng ta muốn thành công, chúng ta cần phải make that decision, quyết định điều đó. Tương tự như vậy, chúng ta sẽ không lãng phí thời gian của mình nữa. Don't waste your minutes. Không lãng phí thời gian, không lãng phí từng giây phút của chúng ta. Okay, so I hope that you get this general idea that don't waste your minutes. Và mình hy vọng là các bạn đã hiểu được ý chính của cái đoạn vừa rồi. Đấy là chúng ta không lãng phí từng giây phút của mình, những giây phút của mình, because they are valuable, bởi vì nó rất là quý giá. Now we're gonna learn natural grammar. Bây giờ chúng ta sẽ học phản xạ ngữ pháp. Mỗi hôm thì mình sẽ hướng dẫn các bạn một câu và chúng ta sẽ sử dụng cái phương pháp phản xạ ngữ pháp để chúng ta học cái nội dung này. Và sau này chúng ta có thể nói lưu loát, tự động. You're gonna be able to speak smoothly and automatically in the future. And we have 2 techniques in natural grammar. Và chúng ta có 2 kỹ thuật, đấy là toddler technique and time technique. Toddler technique là bước chập chững tập đi. Now we're gonna use this sentence. Chúng ta sẽ sử dụng câu này. Winners are the people who make up their mind that they're not gonna waste any minutes. Chúng ta sẽ sử dụng kỹ thuật toddler technique để chúng ta học câu này nhé. Now I'm gonna ask some questions and you guys are gonna answer them. Mình sẽ hỏi các câu hỏi và các bạn sẽ trả lời các câu trả lời này. If you have problems, have difficulties to come up with an answer, don't worry, because after the question, I'm gonna answer it. Nếu như mà khi mà chúng ta trả lời câu hỏi chúng ta cảm thấy khó khăn quá, mình không biết phải trả lời như thế nào, không lo lắng gì cả, bởi vì ngay sau câu hỏi mình sẽ ngay lập tức trả lời cho các bạn. Just imitate my questions and answers. Hãy bắt chước câu hỏi và câu trả lời của mình. That's the way it works. Đấy là cách mà chúng ta học phản xạ ngữ pháp.
Are you ready now? The first question, what do winners make up their mind to do? Of course, they make up their mind to not waste any minutes in your life. Why do winners make up their mind to use every minute? Because they know that each minute is valuable, time is valuable. So they make up their mind to use every minute. Who make up their mind that they're not going to waste any minutes? Winners make up their mind that they're not going to waste any minutes. When do winners waste their time? When they become losers. How do winners spend every minute? They make things happen every minute. Do winners make up their mind to waste their time on Facebook? Hell no! They don't make up their mind to waste their time on Facebook. They make up their mind that they're not gonna waste any minutes, especially on Facebook. Và kỹ thuật thứ hai là chúng ta sẽ sử dụng kỹ thuật time technique để chúng ta học về các thi khác nhau. Chúng ta chỉ cover 3 thi cơ bản thôi. Sau khi học xong 3 thi cơ bản, các bạn sẽ học các cái thi tiếp theo. Bây giờ chúng ta sẽ đổi thành ngôi 3 số ít để các bạn có thể học và chia động từ luôn nhé. For example, now we will say Lan makes up her mind that she is not gonna waste any minutes. Lan makes up her mind that she's not gonna waste any minutes. Và chúng ta sẽ nói trong quá khứ, chúng ta sẽ nói như thế nào? Lan made up her mind that she was not gonna waste any minutes. Và chúng ta sẽ nói trong thì tương lai. Lan will make up her mind that she will not waste any minutes. Lan will make up her mind that she will not waste any minutes. Lan will make up her mind that she will not waste any minutes. Lan makes up her mind that she's not gonna waste any minutes. Lan made up her mind that she was not gonna waste any minute. Okay, we have covered everything about the insight. Don't waste your minutes. So I hope that now you treasure your time more. Mình hy vọng là các bạn sẽ cảm thấy quý trọng thời gian của mình hơn. Please save every minute of your life because the way you spend your life is the way you spend your time every day, each moment. Remember that the sun is always moving and this is what we can deal with. Save every minute, please. How many times have you had somebody say to you, hey, have you got a minute, Bob? Have you got a minute? They don't want a minute. I want you to think about that. I read a poem one time. It said, I have only just a minute, only 60 seconds in it. It was forced upon me. I can't refuse it. I didn't seek it and I didn't choose it, but it's up to me to use it. I must suffer if I lose it, give account if I abuse it. It's only a tiny little minute, but eternity is in it. Well, at any rate, I thought I'm going to put this on a video and I'm just going to share it with everybody. Just this one little part out of the seminar I'm making. I want you to look at this sand timer and I want you to think about your life. The sand in the top of the glass represents the future. The sand in the bottom of the glass represents the past. Now, do you know, we know what's in the past and yet we can't do anything about it. Do you know what the trick is? You don't know how much sand's in the top of the glass. You may think you have a lot, you might only have a little. Then again, you may think you have a little, and you might have a lot. When I was a little boy, I was raised by my grandmother. And I don't know, when I was a little gaffer, she was probably 60, but as long as I can remember, Grandma would say, I'll soon be gone, dear, I'll soon be gone. Well, you know, we loved her. She was really an angel of God, but we thought she was never going to go. She lived to be 94 for 30-some years. I'll soon be gone. She didn't think she had much time left. She had 34 years left. Now, about the same time, I had a buddy of mine, Bob Yates. He was just 16. And bang, he ran into the abutment of a bridge and his life was snuffed out. If you had asked him a half hour before how much sand he had left, he would have said at least a half a century. He didn't have a half an hour. See, the trick is we don't know how much sand we have left. The future, we don't know. The past, it's gone. Now, the only thing you can deal with is what's right here, right now. And if you look, the sand is always moving. Now, think of this. You see, I was working on that, and then I was working on a graph I've got here on my computer, and I'm thinking of the time somebody said, hey, have you got a minute? Well, they don't really want a minute.
Do you know if you're earning $50,000 a year, a minute's 42 cents? A half hour is $12.50. If we take that ahead a bit, if you're earning $80,000 a year, a minute's 67 cents. Half hour is $20. If you're earning $150,000 a year, you got a minute? It costs you $1.25 a minute. A half hour is $37.50. So you see, if somebody said, you want to stop for a cup of coffee? Well, if you're earning $250,000 a year, a minute is $2.08. Half hour is $62.50. And then, of course, you got the coffee to pay for on top of that. So you see, the point is this. This is all we've got right here, right now. We don't know how much we have left in the future, but we do know what we've got now. And I have found the people that win are the people who make up their mind. They're not going to waste the minutes. They're going to be productive. They're going to make it happen every minute. Thank you so much for watching. This means a lot to me. Please keep hardworking and never give up. Goodbye for now.